modern times in Vietnam, facing a moral dilemma. Thì chủ đề của tôi ngày hôm nay đó là Việt Nam hiện nay đối phó với lại một vấn đề nan giải về đạo đức. Now, this is a very serious subject. I hope you don't mind. I think the speakers after me can sort of brighten up the room a little bit. Thật ra thì theo tôi đây là vấn đề rất là nghiêm trọng, nhưng mà tôi thật sự hy vọng quý vị và các bạn ở đây không phiền cái chủ đề mà tôi sắp trình bày đây, và tôi cũng hy vọng tiếp là cái người trình bày tiếp sau tôi sẽ làm cho cả các phòng này chúng ta cảm thấy hứng thú hơn về cái vấn đề này. Oops. Now, this picture was taken a number of years ago in the Netherlands. Tấm hình này được chụp cách đây vài năm ở Hà Lan. Now, during their studies, I've been a professor in business administration for 6 years in Holland. During their studies, Asian students, they had a particular characteristic. Thì ở tại trường đại học này thì tôi đã là tham gia vào công tác giảng dạy của quản trị trong một khoảng 6 năm, và trong suốt thời gian đó tất cả những sinh viên, đặc biệt là những sinh viên đến từ châu Á đó, họ đã có những cái tính cách rất là hay. Many of them, they would make a big issue out of we as professors would make a big issue out of plagiarism. Và một vấn đề nổi cộng trong thời điểm đó, là tất cả các giáo sư tại trường đại học đó thường thì họ nêu ra vấn đề là cái việc đạo văn hay là đánh cắp ý tưởng của người khác. And many of them didn't see what was wrong with copying and pasting complete chapters into their thesis. Nhưng vấn đề đáng nói ở đây đó là phần lớn các sinh viên họ không thấy là có cái gì sai trái đối với cái việc mà copy những cái chương sách rồi sau đó là đưa vào bài của họ và không ghi rõ nguồn gốc xuất xứ. And hiding the source. Và tức là họ đã copy paste, tức là họ đã copy toàn bộ những cái chương sách và họ đưa vào bài của họ và họ không có ghi rõ nguồn gốc xuất xứ của bài. But with Google Advanced Search, we would usually find the source within 3 seconds. Nhưng mà tất cả quý vị và các bạn đều biết với là công cụ Google thì chúng ta có thể tìm ra trong vòng từ 3 đến 5 giây để chúng ta biết rõ xuất xứ của cái bài đó là ở đâu. But I must say that sometimes we had to use draconic measures to convince them that plagiarism was not allowed in our school. Và đồng thời chúng tôi cũng đã tiến hành một số biện pháp khắt khe để giúp họ nhận thức được rằng cái việc mà đạo văn người khác hay đánh cắp ý tưởng người khác là việc không được cho phép tại trường đại học. In academic circles, it's called intellectual theft. Thì trong thế giới học thuật, cái việc này đó được xem như là một hành vi trộm cắp về ý tưởng. And sometimes it happened that we sent students home because they just refused, to get rid of their plagiarism habit. Và đối với một số sinh viên, những người mà vẫn tiếp tục đạo văn thì đôi khi chúng tôi phải dùng cái biện pháp cuối cùng, tức là chúng tôi mời họ ra khỏi trường đại học, chúng tôi đuổi họ. But some of them, they refused to understand. To them it was like, well, plagiarism is okay if they don't find out. Nhưng mà cái vấn đề nằm ở đây đó là thực ra đối với một số sinh viên đó, họ nghĩ rằng thực ra cái việc mà chúng ta đạo văn người khác, đánh cắp ý tưởng người khác thì việc đó cũng ok thôi, miễn là chúng ta không bị phát hiện. I mean, it would save you lots of time. Your English would look a lot better, and it would help you get a high grade. Tại vì sao? Tại vì bằng các hình thức đó thì đương nhiên là sẽ tiết kiệm được cho các sinh viên rất là nhiều thời gian. Những cái bài viết của họ sẽ hay hơn và chắc chắn điều là họ sẽ được cái điểm cao hơn hay là tốt hơn. But our words saying that this was intellectual theft somehow never reached their minds. Nhưng cái điều đáng nói là cái việc mà chúng ta cái hành vi mà trộm cắp về trí tuệ đó thì họ không nghĩ đó là một vấn đề nghiêm trọng, họ không nghĩ nghiêm túc về vấn đề đó. That's my first observation. Now is my second. Đó là cái nhận xét đầu tiên của tôi và bây giờ tôi sẽ trình bày cái nhận xét thứ hai của tôi. Recently, Eurochamp published a report. Gần đây thì Phòng Thương mại châu Âu đã công bố một cái bản báo cáo. It's called the Business Climate Index. Bản báo cáo này là một chỉ số về tình hình kinh doanh tại Việt Nam. And the business index, the business climate index in Vietnam has gone from 79, in the first quarter of this year, dropped to 63. Thì cái chỉ số này, cái chỉ số kinh doanh tại Việt Nam này đó, nó đã giảm sút từ 79 trong cái quý 1 của năm nay xuống tới 63. This means that there's less confidence in the business climate in Vietnam. Điều đó có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là những cái nhà đầu tư họ đã suy giảm cái niềm tin khi mà họ muốn đầu tư tại Việt Nam. I'll just quote from the report as it also published online. It says,
when asked whether corruption had ultimately reduced or delayed their investment in Vietnam, opinions were split roughly in thirds. Thì bây giờ thì tôi biết tất cả những điều này từ cái bản báo cáo tôi đọc được từ trên mạng. Thì theo cái bản báo cáo này đó, thì khi mà hỏi thì tất cả những doanh nhân họ được hỏi là liệu rằng cái việc mà tham nhũng nó có ảnh hưởng và làm suy giảm hay là làm trì hoãn những cái việc đầu tư của những doanh nhân thuộc cộng đồng châu Âu vào Việt Nam hay không, thì tất cả những ý kiến thu thập được chia ra thành 3 nhóm. 40% said it had a slight impact. 40% ý kiến được tham khảo cho biết là nó sẽ có một ảnh hưởng nhẹ đến quyết định của họ. 30% no impact. 30% ý kiến được tham khảo thì cho biết là không có ảnh hưởng gì đến quyết định của họ. But 28% said it really reduced our willingness to invest in Vietnam, or we just delayed our decision. Trong khi đó thì 28% ý kiến thì cho rằng cái tình hình tham nhũng đó chắc chắn một điều đó là làm giảm sút cái ý muốn của một đầu tư tại Việt Nam hay là trì hoãn cái việc đầu tư của họ vào Việt Nam. And the report continues, this indicates that corruption is still a serious problem, but affects some sectors more than others. Ngoài ra thì cái bản báo cáo này cũng cho thấy thêm là cái việc mà tham nhũng thực sự là vấn đề nghiêm trọng và đồng thời nó ảnh hưởng đến nhiều lĩnh vực cụ thể nào đó hơn là một số lĩnh vực khác. Now, are these two observations, my students in the Netherlands and the Eurocham report, are they linked? I think so. Thì như vậy, từ hai cái nhận xét của tôi, cái nhận xét về những sinh viên đã học tại Hà Lan và cái tình hình tham nhũng theo các bản báo cáo của Phòng Thương mại châu Âu tại Việt Nam, thì như vậy liệu hai cái nhận xét đó có liên quan gì với nhau không? Theo ý kiến cá nhân của tôi thì chúng có liên quan với nhau. And recently I've been digging into what I consider to be the number one barrier to Vietnam's growth and prosperity. Thì gần đây thì tôi đã tiến hành nghiên cứu sâu thêm về cái rào cản lớn nhất đã làm cản trở cái sự phát triển của kinh tế và thần tượng của Việt Nam. Some people say it's inflation. Thường người ta nói là cái sự lạm phát. Other people say it's the bureaucracy. Một số người khác thì lại cho là vì cái sự quan liêu. And I've spoken to some people who said no, it is global warming. Trong khi đó thì tôi nói một số người khác thì họ nói là cái lý do đó là chỉ tại vì trái đất đang nóng dần lên. But the barrier that I found is deeply rooted, I think, into Vietnamese culture and history. Nhưng mà theo ý kiến riêng của tôi đó, thì cái rào cản lớn nhất đó là nó có một cái nguồn gốc sâu xa từ lịch sử và văn hóa của đất nước Việt Nam. And I believe this barrier is what I call the moral dilemma in Vietnam. Và tôi tin rằng cái lý do đó, cái nguồn gốc sâu xa đó là cái vấn đề nan giải về mặt đạo đức. Now, what is this moral dilemma? Thì như vậy ý tôi muốn nói gì khi tôi nói về cái sự tiến thoái lưỡng nan về đạo đức? First of all, a moral dilemma is choosing between right and wrong. Đầu tiên có thể như quý vị và các bạn biết, cái vấn đề của nó đó là cái việc chúng ta chọn lựa giữa cái đúng và cái sai. Now, in Vietnam, to meet other people's expectations, some do wrong while making it right by justification. Và chúng ta biết rằng nhiều khi đó để có thể đáp ứng được những cái mong mỏi hay là những kỳ vọng của người khác đó, nhiều khi người ta phải làm những cái điều sai trái, nhưng đồng thời cũng phải cố gắng làm cho nó đúng đắn bằng những hình thức bào chữa này khác, bằng những hình thức bào chữa. In other words, they know it is wrong, but they look in the mirror and they say, no, it's okay, it's okay. Tức là họ biết rõ đó là một hành động sai trái, nhưng họ nhìn thẳng vào gương và họ cũng tự nhủ với mình rằng cái điều đó đúng, cái điều đó đúng, điều đó cũng ok. So there's a mechanism, you could say, a mental mechanism that works as follows: making what's wrong right and justify why right away. Thì như vậy, cái cơ chế trong tâm lý, cái cơ chế tự vệ trong tâm lý của họ đó là phải cố gắng biến một cái hành động sai trái thành một cái hành động đúng đắn, và đồng thời họ cố lý giải lý do tại sao họ làm điều đó. And to some people, maybe not some, maybe many, this is a daily dilemma. Và đối với một vài người, hay là nói rộng hơn một chút, đối với lại nhiều người, đây là một vấn đề nan giải mà họ phải đương đầu mỗi ngày. Now, I'd just like to show you this quote which I found. Every excuse I ever heard makes perfect sense to the person who made it. Đây là một câu trích dẫn thì tôi xin gửi quý vị, tức là tất cả những cái lời bào chữa mà tôi đã từng nghe cho đến bây giờ đó đều nghe có vẻ hoàn toàn hợp lý đối với là cái người mà đưa ra lời bào chữa đó.
We have no time, but I could tell you anecdotes from the courts, the worlds of courts, where criminals come up with why they did it. Dĩ nhiên là chúng ta không có nhiều thời giờ để mà tôi có thể đưa ra nhiều lời trích dẫn khác mà những người đã phạm những tội hình sự rất là nặng, họ cũng đã đưa ra những lời bào chữa để mà biện minh cho những cái hành động phạm tội của họ. Now understand me correctly, I am not labeling Vietnamese as criminals. Nhưng mà mong là tất cả quý vị và các bạn hiểu rằng thực sự đó thì tôi không phải là một tội phạm hình sự tại Việt Nam. Now I have been talking with many Vietnamese from all walks of life and many ages about this dilemma. Thì tôi đã trao đổi với lại rất là nhiều người Việt Nam từ khắp nẻo đường của Việt Nam cũng như ở nhiều cái lứa tuổi khác nhau về cái vấn đề nan giải về đạo đức này. All the people that I have been speaking with are well aware of the dilemma, but are surprised that I, as a foreigner, start talking about it, and then they become a little bit embarrassed. Thì tất cả những người này đều biết rõ về những cái sự nan giải về cái phạm trù đạo đức này hết, nhưng mà họ đều ngạc nhiên khi mà tôi đề cập tới vấn đề này với họ. And then I think, maybe I'm overstepping the mark because I'm just a foreigner. Thì do đó thì đến bây giờ thì đến khi tôi ngạc nhiên, tại vì tôi nghĩ là có lẽ là tôi đã sắp lấn vào trong cái vùng lãnh thổ riêng tư của họ. Now, I looked a little bit further, and I'd like to share with you what I call the three belief systems which I think are at work in Vietnam. Và tôi đã tìm hiểu sâu thêm và tôi nghĩ là tôi tìm ra ba cái hệ niềm tin mà những cái hệ niềm tin này ít nhiều nó đã có ảnh hưởng tới cái vấn đề nan giải về mặt đạo đức. And when I look at these three belief systems, and I'll show them to you, the first one is family interests dominate everything. Thì cái hệ niềm tin đầu tiên đó, tức là cái quyền lợi của gia đình đó, chi phối tất cả mọi việc khác. In a broader context, I think that authority in Vietnam must always be respected and obeyed. Hay là nói rộng hơn, tức là tất cả những cái tất cả chúng ta luôn phải tuân thủ cũng như tôn trọng những cái thẩm quyền của những cái người cao hơn mình. Now, the second belief is good means getting away with it. Và cái niềm tin thứ hai đó, cái điều gì tốt có nghĩa là chúng ta làm điều xấu nhưng mà không bị ai phát hiện. And bad means getting caught. Trong khi đó điều gì xấu có nghĩa là chúng ta làm một điều xấu và chúng ta bị phát hiện thì cái đó là xấu, còn làm tốt hoặc làm xấu mà không bị phát hiện thì cái đó là tốt. I promise you to keep it light tonight. Okay. Now the third belief is bribery is normal because everyone is doing it. Và cái niềm tin thứ ba đó, tức là cái việc hối lộ là bình thường. Tại vì sao? Tại vì tất cả mọi người đều làm như thế. Now I believe personally that bribery, as is occurring in Vietnam all over the place, it is rooted in the first two belief systems. Cá nhân tôi thì tôi tin rằng cái việc mà hối lộ này đó, nó bắt nguồn từ hai cái nguyên nhân đầu tiên mà tôi đã trình bày với các bạn. Just for your information, Transparency International says that Vietnam is 116 on the list of countries. Vietnam has an image of corruption. Và nhân tiện thì theo báo cáo của tổ chức minh bạch quốc tế đó, thì Việt Nam được xếp hạng thứ 116 trong tất cả những quốc gia mà được xếp hạng, tức là chúng ta đang có cái hình ảnh về sự tham nhũng rất là lớn. But Vietnamese Transparency Organization has found that when they surveyed youth between 15 and 30, that 95% wants life to be an honest life. Nhưng cũng theo một cái cuộc khảo sát ý kiến khác của tổ chức này tại Việt Nam đó, thì họ khám phá ra rằng giới trẻ của Việt Nam trong độ tuổi từ 15 tới 30 hay là hơn một chút đó, tức là họ đồng ý là cái sự trung thực là một trong những yếu tố hàng đầu trong cuộc sống. But 35% of the same people, they believe that sometimes bribing people is necessary. Trong khi đó 35% khác thì lại cho ý kiến là bây giờ nếu mà chúng ta có hối lộ chút để mà công việc nó tiến hành trôi chảy hơn thì cũng ok. But I'll go through my slides very quickly. Now this will never change. Vietnamese agree because this is Vietnam. Cái điều đó sẽ không bao giờ thay đổi bởi vì người Việt Nam chúng ta đồng ý rằng Việt Nam là như thế. That's one hell of a justification. Các bạn có nghĩ đó là một điều tốt đẹp không? But cultures change. Nhưng chắc chắn một điều là văn hóa sẽ thay đổi. I think Vietnamese youth, they form a dominating factor in changing Vietnamese culture, including its values.
Tại vì cá nhân tôi tin rằng giới trẻ ở Việt Nam là một trong những ưu thế, là một trong những cái yếu tố quan trọng trong cái việc thay đổi nền văn hóa của Việt Nam, kể cả những giá trị của nó. And when these belief systems lose their impact, I believe Vietnam will further grow and prosper. Và khi mà những cái hệ niềm tin này nó đánh mất cái sức mạnh của nó đánh mất được cái tầm ảnh hưởng của nó, thì chắc chắn Việt Nam sẽ phát triển và thịnh vượng hơn nữa. How? And I'll just guide you through the 3 simple lessons I've learned, and I hope to do this within 1 minute. Và bây giờ chúng ta làm thế nào để làm được điều đó? Có lẽ là bằng 3 cái lời khuyên mà tôi sẽ vắn tắt được rồi với quý vị và các bạn sau đây. Lessons I learned from my parents. These are my parents. Đây là ba bài học thực tế mà tôi đã học từ cha mẹ của tôi. Đây là hình ảnh của cha mẹ tôi. My mom and my dad. Mẹ của tôi và cha của tôi. And the first lesson is this one. When cleaning the house, always work top down. Thì bài học thứ nhất là khi mà lau dọn nhà cửa đó, thì hãy luôn luôn là dọn từ phía trên xuống dưới. Yeah. Then this is from my mom. Đây là bài của tôi. Second lesson. Bài học thứ hai. Be your own chairman. Hãy làm chủ cuộc đời mình. My dad was the family business CEO. Cha của tôi là người CEO về những cái việc kinh doanh cho gia đình. And this was his lesson. Third lesson. Và bài học thứ ba. Keep your hands clean, your heart pure, and don't cheat or lie. Là hãy luôn giữ cái đôi tay của mình được sạch sẽ, trái tim của mình được thánh thiện, đừng bao giờ nói dối hay là lường gạt. Which was my parents' way to rephrase Psalm 24 from the Bible. Đây là cái cách thức mà cha mẹ tôi đã diễn dịch bài thánh thiên hay là thánh vịnh 24. Now I'm not holy, I'm not always obeying my parents. Vì vấn đề đã nói là nhiều khi tôi không phải là luôn lúc nào tôi cũng tuân lời cha mẹ của tôi. We are not angels, we know that. Chúng ta không phải là thiên thần, tất cả chúng ta đều biết điều đó. So while facing this dilemma, realize nobody is perfect. Khi mà chúng ta đối phó với lại cái tình hình biến cố đỡ nan này đó, thì chúng ta hãy nhớ rằng không có một cá nhân nào là hoàn hảo của cuộc sống này. But it's your choice. Nhưng tất cả đều là sự quyết định của quý vị và các bạn. My advice is choose right, and you know what's right. Yeah, even when this means you will not meet other people's expectations. Thì do đó lời khuyên của tôi là quý vị và các bạn hãy chọn những điều đúng đắn. Vì cái sự lựa chọn luôn luôn là của mình, ngay cả khi vì cái việc mà chọn cái điều đúng đắn đó nó không đáp ứng được những cái mong mỏi của người khác. And then stand by your choice. Và hãy cổ vũ và hãy bảo vệ cái sự lựa chọn đó của mình. Come on.